Chào các bạn, mình là Hằng Mắm Ruốc, là chủ của thương hiệu mắm Thuyền Nan. Thuyền Nan chuyên sản xuất các loại nước mắm nhị, nước mắm dành cho trẻ em, mắm nêm, mắm ruốc, tôm chua, mắm dưa cay đu đủ, mắm cá rò, mắm cá cơm và rất là nhiều loại mắm lên men truyền thống khác của Việt Nam. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn tại sao mình đặt tên mắm là Thuyền Nan. Có hai lý do để mình đặt tên mắm như vậy. Lý do thứ nhất là Thuyền Nan là cái biểu tượng sông nước của người Việt Nam. Thuyền nan được làm từ các cái cây tre cắt ra. Một chiếc thuyền như vậy là mất đến 8 đến 10 cây tre, và ở bên ngoài được phủ một lớp là bùn và cỏ khô, sau đó là phủ thêm một lớp rải nữa. Vì cái thời gian làm là kéo dài khoảng 2 tháng để có được một chiếc thuyền, nên cái số lượng thuyền làm ra không được nhiều, và lại thuyền làm ra nó không được đi xa. Do vậy cái thuyền nan ngày nay ít được sử dụng, nhưng đó là cái khởi thủy của các cái loài thuyền. Cũng giống như văn hóa mắm cũng vậy. Dù mắm được sản xuất và sử dụng rộng rãi, nhưng các nghiên cứu khoa học từ năm 1919 cho đến nay đều khẳng định Việt Nam là nước khởi thủy của sản xuất mắm. Điều đó chứng tỏ ông bà mình đã rất là thông minh, sáng tạo khi nghĩ ra cách bảo quản thực phẩm dễ làm, tiện lợi, dễ tiêu hóa và tốt cho sức khỏe. Đó là lý do mình muốn gắn cái hình tượng mắm truyền thống và chiếc thuyền nan để mà giữ gìn lại cái nét văn hóa đẹp và cái giá trị văn hóa quý báu này cho cái thế hệ hiện tại và thế hệ tương lai biết được đó là trong quá khứ là ông bà cha mẹ mình đã dùng những cái sản phẩm như thế nào để tiếp tục tiếp nối cái văn hóa rất là đặc trưng cho của người Việt, rất là Việt Nam như vậy. Lý do thứ hai mình đặt tên mắm là Thuyền Nan, bởi vì Thuyền Nan có ý nghĩa quan trọng đặc biệt đối với bản thân mình và gia đình. Từ chiếc thuyền nan ấy thì đỗ thủ khoa vào đại học, rồi sang Úc học bằng học bổng năng lực lãnh đạo của chính phủ, và sau đó mình quay trở lại phát triển cái thương hiệu mắm Thuyền Nan. Cái hành trình đó nó gần 20 năm của mình và gia đình, và mình rất là trân trọng, rất là tự hào về cái hành trình đó. Mình sinh ra trong một gia đình có 6 anh chị em. Ba mẹ mình làm nghề chài lưới trên sông Thạch Hãn. Vào mùa hè, khi mà ba mình làm được rất là nhiều tôm cá, thì mà mình đem về làm mắm và dự trữ ăn trong suốt cái mùa đông. Mắm nuôi chị em mình khôn lớn từng ngày, và mình rất là trân trọng và thương mắm. Tốt nghiệp trung học phổ thông thì mơ ước của mình lúc đó là đi học nghề cắt tóc cuối đầu hoặc là làm lò gạch, bởi vì trong gia đình mình lúc đó là chưa có khi nào có đủ 500.000 là sinh hoạt phí tối thiểu một tháng ở thời điểm đó. Do vậy mình rất là buồn khi mà thấy các bạn lên lớp là bàn chuyện là sẽ học đại học ngành nào, sẽ thi trường nào, và năm đầu tiên mình thi rớt, mình thi trật vào đại học và mình đi làm lò gạch. Nhưng mà sau 4 ngày làm dưới trời mùa hè của Quảng Trị rất là nóng và nắng thì mình không chịu nổi, và mình tự hỏi đây có phải là tương lai của mình không. Mình trả lời không, và sau đó mình nghỉ làm lò gạch và về quyết tâm ôn thi lại. Năm thứ hai mình thi đỗ vào thủ khoa của Đại học Nông Lâm Huế với số điểm là 26/30. Ngày mình nhận kết quả thi đại học biết mình đỗ cao ở đường Trần Hưng Đạo của thị xã Quảng Trị, mình vui lắm, chỉ cần cái khăn bịt mặt cùng với em gái giật đứng giữa đường như vậy. Nhưng mà về vẫn không nói với ba mẹ, bởi vì là có nói, việc có nói thì cũng khó, ba mẹ mới cho mình đi học. Nhưng mà rất là may mắn, sau đó mình nhận được học bổng tiếp sức đến trường của Báo Tuổi Trẻ phối hợp với câu lạc bộ Nghĩa Tình Quảng Trị. Từ điểm đó mình nhận là 2,5 triệu, và mình nhớ hôm đó là ngày 18 tháng 9, và tối hôm đó là mình theo xe của Báo Tuổi Trẻ vào Huế trong đêm để sáng mai kịp nhập học. Mình đóng tiền học phí, tiền ký túc xá, và mình đi dạy thêm toán 11 và tiếng Anh. Nên cả cái năm sau đó là mình học tốt, nên là
tiền học bổng và tiền làm thêm của mình đủ để trang trải cho cái việc học, và mình có rất là nhiều kỷ niệm đẹp với bạn bè và thầy cô với thời sinh viên nữa. Trong quá trình đi học đó, từ năm 2 cho đến năm 4, lúc mình ra trường thì tuần nào từ cuối tuần mình cũng dành thời gian đi lên vùng A lưới của Thừa Thiên Huế để mà giúp các bạn sinh viên của Đại học Kyoto Nhật Bản nghiên cứu về các cái kiến thức bản địa. Ví dụ như cách cái người dân thiết kế cái nhà như thế nào thì nó thích ứng được với cái thiên tai, bão lũ, sạt lở đất, rồi các cái hoa văn ở trên các cái váy gọi là dệt gen của người phụ nữ dân tộc như thế nào thì nó đều có cái yếu tố phong thủy làm sao, và những cái kiến thức bản địa đó nó thực sự cuốn hút mình, và mình cảm thấy là người dân mình, đất nước mình có rất là nhiều cái giá trị như vậy, thì mình đặt câu hỏi tại sao mình không giữ. Và cái mình được mở thêm một bước nữa khi mà mình sang lúc mình sang Nhật, thì trong đầu lúc đó là một đứa con gái mới lớn ở vùng quê mới ra, thì mình nghĩ phát triển là phải một cái gì đó nó phải gắn liền với nhà phải cao, đường phải to. Nhưng mà khi mình sang Nhật đến các cái vùng nông thôn của nước Nhật, mình thấy cái cách người Nhật họ giữ gìn cái bản sắc văn hóa, môi trường tự nhiên của họ rất là tốt. Điều đó nó là mình thay đổi cái quan niệm của mình về phát triển, và nó cũng là động lực để cho mình học tiếng Anh và đi du học. Tốt nghiệp đại học xong, mình tiếp tục đi làm việc 2 năm cho một dự án phát triển của Phần Lan ở Quảng Trị, làm cho 2 huyện Triệu Phong là quê hương của mình và huyện Hải Lăng, để mà giúp người dân ở đây nâng cao năng lực thích ứng với biến đổi khí hậu trong sản xuất nông nghiệp, trong trồng trọt, trong chăn nuôi. Và 2 năm làm việc đó cho mình rất nhiều cái trải nghiệm và kinh nghiệm khi làm việc với nông dân, làm việc thực tế, và mình làm việc rất tốt. Nhưng mà có một điều mình luôn trăn trở, tại sao thì người dân Quảng Trị quê mình họ rất là cần cù, chịu khó, làm việc rất là chắc chắn, rất là nhiệt tình, nhưng mà cuộc sống vẫn còn khó khăn, và người Quảng Trị chưa thực sự có một cái sản vật là niềm tự hào của quê hương. Mình mang theo những cái trăn trở này sang Úc học, thì sang Úc mình lại may mắn được học cái chuyên ngành mà mình yêu thích, là về phát triển bền vững, về các cái vấn đề toàn cầu, về vấn đề trong khu vực, về an ninh lương thực, an ninh năng lượng. Mình rất là thích, và mình tìm hiểu ngoài cái chương trình học ở trên trường ra, mình tham gia rất là nhiều các cái hoạt động ở bên ngoài, và mình rất là ấn tượng với cái cách người Úc họ tổ chức cái xã hội vận hành một cách văn minh, trật tự và rất là ổn định. Mình rất là thích cái cách người Úc, là Úc là một quốc gia đa sắc tộc, và chính phủ rất là khuyến khích mọi cái cộng đồng nhập cư giữ gìn cái bản sắc văn hóa của mình, của cái cộng đồng đó, để tạo nên một cái sự phát triển đa dạng về văn hóa. Một cái cộng đồng người như vậy là giữ được cái nét văn hóa của mình để tạo thành một cái thể phát triển rất là vững chắc và tương lai vững chắc và thịnh vượng, tạo thành một cái thể phát triển rất là vững chắc và thịnh vượng của nước Úc. Thì tất cả những cái trải nghiệm từ bản thân mình, từ gia đình mình, từ những cái công việc mà mình đã trải qua, từ những cái kiến thức mà mình được học ở nhà trường, thì mình cụ thể lại mình muốn đặt tất cả những cái đó vào trong thực tế của một dự án phát triển, là phát triển mắm Thuyền Nan. Đó là lý do tại sao mình đặt tên mắm là Thuyền Nan, từ chiếc thuyền nan đó, từ một cô bé nghèo trên sông Bạch Hạc, mình đủ để vào đại học và mình có cơ hội đi sang Úc học, và từ Úc mình quay trở lại là phát triển thương hiệu mắm Thuyền Nan. Đó là một hành trình không mệt mỏi gần 20 năm của mình và gia đình, và mình tin là hành trình này nó không chỉ dừng lại ở đó.